Okay, welcome back to another class. So today we are supposed to do chemistry, but unfortunately I think we have much more biology to do. So that's why topic today is another biology topic. Close. Now, so today we're gonna do, we did structure and function of the cell membrane before. And transport across the membrane, we did like a lot last time. So now we go deep into cellular structures and their specific functions, okay? Bữa trước làm cái mảng tế bào rồi và vận chuyển dọc qua cái tế bào transport across the membrane. Này chúng ta sẽ học về cellular structures, những cái cấu trúc của tế bào and their specific functions và cái chức năng cụ thể của nó. So tell me, what does the cell membrane do? Louder, please. It protects the cell against what? Chống lại gì? No, actually the cell membrane, what does it do? Cell membrane, what does it do? It protects the cell against the water pressure outside and inside the cell, okay? Against water pressure. Because remember, the cell actually, around it, there can be a lot of things, but mostly water environment. Xung quanh tế bào thì có rất là nhiều thứ, nhưng mà phần đông nó sẽ là môi trường, có nước bên ngoài. And if you have water, there will be a lot of pressure on it. So what is pressure? Pressure E equal to force divided by area. Force divided by area. Áp suất V sẽ bằng lực chia cho cái diện tích mình áp dụng lực lên. So, of course, pressure P divided by force divided by area is pressure. So, the cell is big enough. Tế bào đủ bự. So of course there are pressure of the environment, the water environment on it, right? So what happens? You need to maintain the cell shape as well. Maintain cell shape. Nó giữ vững cái gọi hình dạng của tế bào, nó không có bị méo mó. It maintains the cell shape somehow. So it keeps the cell in that shape, you know. Otherwise, the water pressure will squeeze the cell. Nếu mà không thì là cái áp lực nước bên ngoài nó sẽ bóp nặng cái tế bào nó thành dạng gì đó. Otherwise, the water pressure will squeeze the cell, and then it will no longer have its cell shape, and that is bad. Next one. What does cell membrane do? You learned it before. What does it do with ions? Louder, please. Nó lớn lên ngồi. Có cho ngoài dễ dàng không? Does it allow ion to go through easily? Yes, you need ion channel. And can it allow water to get through easily? Nước có dễ dàng không? No, you need aquaporin. You need like something like aquaporin, yeah. Does it allow simple gas to get through? Khí có qua được không? It's very small so it can go through. Phần đông các loại khí có thể đi qua dễ dàng. Most of the gases, small molecules, like oxygen gas, CO2 gas, O2, CO2, it can get through easily, yeah. But what I mean here is, what does the cell membrane do?
selectively it selects the appropriate substances to get through. Nó lựa chọn cái hợp chất phù hợp hoặc cái chất phù hợp để đi qua. So it selects the appropriate substances to get through. So this is called selective transport. Vận chuyển. Nó gọi là selective transport, tức là vận chuyển một cách chọn lọc ấy. Selective transport. Now, so we did learn a lot about the cell membrane before, and it's a big part of the cell structure. Cái màng tế bào là một cái cấu trúc rất là quan trọng của cái cell structure luôn á. And we have double layer membrane. Tại sao chúng ta lại có hai màng ở phần đông các tế bào nhân chủng? So why in eukaryotic cells we have double membrane? Why? And it's bigger. It contains more components. Bigger cells, let's say bigger eukaryotic cells. Contain more components. Nó chứa nhiều thành phần hơn. So of course, you need two-layer membrane. You need a double layer membrane to keep the cell shape. Tại vì bên trong nó cũng có một trường có nước, bên ngoài cũng một trường có nước luôn. Mà một màng không đủ, nó quá mỏng, thì nó cần hai màng. So remember, because inside the cell and outside the cell, these are environment that has water, watery environment. And watery environment. Đó, nhưng tế bào nhiễm trùng á, lớn hơn, nó chứa nhiều thành phần hơn trong cái môi trường có nước. Okay, inside the cell, outside the cell. Trong và ngoài đều có môi trường có nước hết nha. So what does it do? Wow, môi trường có nước bên trong nó cũng ép cho cái màng, và môi trường có nước bên ngoài nó cũng ép cái màng luôn, cho nên là màng phải vững chắc. Inside and outside of the cell, the watery environment is strong and it pushes, nó đẩy, it pushes the membrane. So you need a double layer membrane because it's strong enough. It's strong enough to protect the cell against water pressure. Nó đủ mạnh để mà nó bảo vệ tế bào khỏi cái áp lực của nước. How about prokaryotic cell thì sao? How about prokaryotic cell? Tế bào nguyên sơ thì sao? Only one layer. Why? Nó nhỏ ít quá và cái tế bào rất là nhỏ. Because prokaryotic cell is very small and there's not many things in there. So you do not need double layer membrane. Okay? Now, that's about the cell membrane. We also have other structures. So you have something called cell wall. So cell wall can only be found in but plant cells. Only in plant cells. Chỉ có tế bào thực vật mới có cái này thôi nha. Only in plant cells, okay? So I think something happens to
I need to think what the word is called. Just a moment, please. Okay, so cell walls is only in plant cells. So what is it made of? It's made of many cellulose molecules. Thành phần cell wall được tạo thành với rất là nhiều cái phần tử cellulose. And it's, you know, cellulose is extremely large, rất là bự luôn, to bự và rất bền chặt. Cellulose molecules are very, these things are very tough to break. Nó rất là khó để mà phá hủy được. It's very tough to break. And because of this one, the plant cell walls, bởi vì cái này thì sao? Cái tế bào cây ấy, tế bào thực vật ấy, nó có khả năng chống chịu lại áp suất của nước và tất cả mọi thứ rất là tốt luôn, hơn so với tế bào động vật. Because of this one, plant cells has a much better ability to withstand external forces, external or internal forces. Vì thế cái tế bào động thực vật nó có một cái khả năng tốt hơn nhiều để mà chống chịu được những cái lực bên trong bên ngoài. And that's why when you eat vegetables, the body cannot really absorb them, you know. So the majority of the plant cells becomes the feces. Không biết tại sao khi mình ăn rau á, thì cộng đồng, cái cây cỏ, mấy cái tế bào thực vật ở đâu tiêu hóa được đâu. Tế bào cơ thể con người không tiêu hóa được cellulose nha. Cho nên là cái phần đông, cái cell wall, cái thứ nó vẫn giữ nguyên và nó tạo một cái phần lớn của phân. Okay, so basically, the majority of the plant cells, of course, you cannot digest it. Human cannot digest it because we cannot digest cellulose molecules. We cannot. So that's why when you eat vegetables, the plant cells become a big part of your feces. Now, cell walls, what else does it do? Tại sao tế bào thực vật lại phải cần cái này? Tại vì đơn giản tế bào thực vật á, nó có di chuyển không? Plants cannot move. Actually, because of the cell wall too. Nó bởi vì cái cell wall cho nên là tế bào thực vật nó di chuyển được. Nhưng mà nó bền chắc hơn rất nhiều. Because of cell wall provides much better protection and rigidity. Độ cứng, rigidity means how hard it is, cung cấp một cái sự bảo vệ, phòng vệ tốt hơn và cái sự mà cứng tốt hơn. Đây là rigidity, but the problem is it makes the cell immobile. Nhưng mà cái vấn đề nó là gì? Nó lại là cái tế bào cho nên cứng quá, nó không chịu được. It cannot move. Make plant cells
hard to move. Hard to move. Okay. Of course, can anything get through the cell walls? Có cái gì nó đi qua thông qua được cái cell wall không? Of course you can, because nếu mà không thì nó như là cái túi ni lông bám xung quanh cái tế bào thôi, thì nó sẽ không cho cái gì vô được, thì tế bào nó chết sao? If the plant cell does not allow anything to get through, the plant cell inside, if the cell wall does not allow anything to get through, the plant cell will die. So it has to let something through. Nó vẫn phải để cái gì đó qua nha. Cho nên là nó có những cái kênh ở trên cái plant cell wall. So there are channels on the cell wall as well. You have to understand that. Chứ nó không phải là cái màng bọc mà hoàn toàn không cho cái gì vô đấy. So it's not like a cover. Không như cái màng bọc. It's not like a cover that doesn't let anything through, you know. It still does let something through. Okay. Okay, so cell wall. Okay. Animal cells, tế bào động vật thì sao? Animal cells does not have a cell wall. So that's why animal cells is more flexible. Tế bào động vật nó không có cái plant cell này, cho nên tế bào động vật nó sẽ flexible hơn, nó sẽ linh hoạt hơn. More flexible due to not having cell wall. Không có thì đương nhiên nó sẽ linh hoạt hơn nhiều, it will be more flexible. But of course, animal cell walls are much more affected by anything else. Thì đương nhiên là nhìn vào vấn đề này, không có cell wall cho nên tế bào động vật nó cũng dễ bị ảnh hưởng môi trường bên ngoài hơn. Animal cells are much more easily affected by the outside environment. The outside environment. Okay, good. Now, what else do we have? I think that's all about cell wall and cell membrane. Let's go deep inside. Bây giờ chúng ta đi sâu vào trong đi. So, what else? Beside these things, if we go deep inside cell membrane, we have other structures. Like we have discussed before, on the cell membrane, we have receptors, right? We have ion channels. Trên bề mặt tế bào chúng ta có cái receptor và quan cảm nhận, receptors, to help the cell feels the environment, giúp tế bào cảm thấy cái môi trường bên ngoài. We have ion channels. What do they do? Kênh ion làm gì? Say that. Say in English. Yes, helps ions get inside and outside of the cell. Very good. Okay. Alright, beside that we have all the kind of proteins on the cell membrane. Đương nhiên chúng ta sẽ có một cái protein, những cái protein trên bề mặt tế bào nữa. They serve all the functions. Chúng sẽ phục vụ những mục đích khác. Ví dụ trong chuyện mà nhận diện tế bào này. Like for example, in cell recognition, for example. In cell recognition, nhận diện tế bào, for example. Anyway. Okay, let's go deep inside. We have cytosol. I'm just going to sit here then. Cytosol.
Cytosol. So cyto means cell, sol means solution. Cái chất dịch bên trong tế bào. Hay còn gọi là dịch tế bào. So cytosol is the solution inside the cell. So what cytosol does? It is a watery environment. Nó là môi trường có chứa nước. Because it is a watery environment. Tính chất của môi trường có chứa nước là sao? So it is a watery environment. What is the characteristic? What kind of substances does it dissolve? Nó sẽ hòa tan những hợp chất như thế nào? Water soluble, yes. Nhưng mà những cái nào tan trong nước nó sẽ là phân cực, nó mới tan được trong nước. So watery environment. So it can dissolve. What can it dissolve? Polar substances. Nó có thể hòa tan được những hợp chất mà phân cực nha, polar substances. Okay. Nó có cũng là cái nơi mà rất là nhiều cái phản ứng sinh hóa của tế bào nó diễn ra. It's also a place where many biochemical reaction happen. Một nơi mà nhiều phản ứng sinh hóa đã diễn ra. A place where many biochemical reactions happen. And of course, because it's a watery environment, nó cũng áp đặt một cái lực áp lực nước lên trên cái màng tế bào và lên trên các thành phần khác của tế bào. Of course, it's a watery environment. There is a water pressure. There is a water pressure on the cell membrane, on the cell wall, on the everything else. Okay. Okay, that's about cytosol. I think there's not many things to talk about it. Bên trong cytosol có cái gì nữa hòa tan không? What else can dissolve in cytosol? We have a lot of ions. Có rất là nhiều ion nó hòa tan trong đó. There are many ions in it. Có rất là nhiều ion trong đó. Of course, because ions are polar substances. Nó là hợp chất phân cực mà cho nên chắc chắn nó sẽ hòa tan trong đó. For example, K+. How do you call it? Potassium ion. How do you call this one? Này gọi sao? English. Sodium ion, potassium ion, sodium ion. What about these things? Calcium ion, What else? There can be a lot of other things. Có thể có nhiều cái thứ khác nữa. Câu hỏi đặt ra, liệu ngoài cái này nó còn gì khác không? Có đường không? Are there sugar inside the cytosol? Are there protein inside the cytosol? Fat? Có thể có nha. There can be other things like proteins, fats, or carbohydrates, sugar in there. Nhớ là có thể có nhiều thứ lắm nha. Can be many things in there. Okay, that's about cytosol. Let's go into other structures. Cái này thật sự là mình cũng đã nói ở cái phần mà khi nói về tế bào rồi. We did talk a bit about these things when we talk about like prokaryotic cell, eukaryotic cell already. Now, okay, we can talk about
Cytoskeleton. Bây giờ nói về bộ xương các bạn. Cytoskeleton. There are three types of cytoskeleton. As we talked before, có 3 loại. But what does cytoskeleton do? Bây giờ nó làm cái gì trước đây? Yes, nó giữ vững cái hình dạng cấu trúc tế bào. It keeps the cell shape. It keeps the cell shape. What does it do? What else does it do? Nó cũng làm nhiệm vụ gì nữa? Vận chuyển. Đó chính là cái gì mà có actin filament đó, microfilament. The microfilament, which is a part of cytoskeleton, it transports components or structures, components or substances in the cell. Nó cũng vận chuyển thành phần hoặc là những cái chất bên trong tế bào nữa. And this is done by the microfilament, okay? Microfilament. Okay. What else does it do? Còn cái gì có tubulin á? Which one has tubulin? Microtubules. Microtubules has tubulin in there. Okay, you should check out the very first video about the cell, okay? Okay, but what does it do? Microtubules, tubulin. Okay, just a moment. I'm waiting for you. Don't worry. Nó giúp tế bào di chuyển. Very good. It helps the cell to move. Very good. Helps the cell to move. It helps the cell to move. Yes, true. Okay. Right, and then you need to talk about the 3 components of cytoskeleton as well. Và nó 3 cái thành phần chính của nó nữa. The name of them? Okay, so we have 3 components, which is microfilament, sợi siêu nhỏ microfilament, which is made of actin. Actin subunit được tạo thành bởi những actin subunits. It's made out of actin subunits, làm từ những cái phần nhỏ hơn, nó cập lại, nó gồm những cái phân tử actin. These are proteins. Next one is microtubules. Microtubules, which is made out of tubulin. Tubulin subunit. And the last one, what do we have? Cái sợi mà ở giữa intermediate filament. Intermediate filaments, like mixed structure. Cái sợi này thực sự là nó được tạo thành bởi nhiều cái thứ lắm. Intermediate filament can be made out of many things. So we might call it mix, okay? Chọn lọc tùm lum đó. But microfilament, actin, microtubules, tubulin, okay? Alright. Okay, that's about the cell, membrane, cell wall, cytosol, cytoskeleton. Move on now. Okay. Now let's move on to
We have to talk about thi thể lục lạc. Let's go deep into details. Okay. Talk about mitochondria. Mitochondria. Well, as we talked before, as we have discussed before, mitochondria in chloroplast might have been consumed by the whole cell, but they were not digested. Remember that one? So they perform the function, specific function for the whole cell, and they live together in harmony. Nó sống cùng nhau trong một cái sự hài hòa. Yes, và nó sẽ thực hiện những cái function, những cái chức năng do cái tế bào chủ để mà nó sống được tốt hơn. Okay, we did talk about it. Symbiosis, remember? Theory. Huyết sống cộng sinh với nhau. Symbiosis theory. Now, mitochondria has a double membrane. Has a double membrane. Nó có hai đôi. Has a double membrane. And inside, it's actually easier to draw it out. So vậy là được. Just draw it out and then you can describe it easier. So mitochondria, we have the outer membrane. And we have the inner membrane, màng trong màng ngoài của tinh thể. We have the outer and inner membrane of the mitochondria. Okay. Bên trong nó gọi là cái gì ta? Cái chất này trong này gọi là chất nền, right? So inside we call it matrix. Matrix. Nó như cái ma trận vậy đó, matrix, ma trận. Or just whatever it's called, matrix. Inside we have the matrix. Okay. Và mitochondria, nhiệm vụ chính của nó là gì? Ti thể thì hiện nhiệm vụ chính của ti thể là gì? Louder, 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 I need to hear. The camera need to hear. The camera need to thực hiện hô hấp tế bào. Okay. Okay, you learn too much. Okay, I understand. You learn a lot. You learn too much, it's okay to forget. Okay. Mitochondria undergo, so basically it carries out. Okay. It carries out cellular respiration. Hô hấp tế bào. Nó thực hiện hô hấp tế bào, cellular respiration, okay? Mà trong hô hấp tế bào đó là cái gì? What exactly happens during cellular respiration? Okay, so let's make it simple this way, shall we? Bây giờ đi. It turns sugar into CO2. Okay, so basically, simply put, đơn thuần thôi. It turns glucose and oxygen all the way to CO2, water, and lots of ATP. A lot of ATP. This is a general reaction, okay? Not balanced. That's when you look at But turn glucose, oxygen into CO2, water, and lots of ATP, okay?
Cái phản ứng rất là chung chung luôn á. Very general. Trong cái phản ứng này nó bao gồm 3 cái chính. There are 3 main steps. There are 3 main phases. 3 cái pha chính. 3 main phases in this whole reaction. And from one glucose, and plus oxygen. No. From one glucose, it becomes to pyruvate. Phân tử pyruvate. It's a molecule pyruvate. And this thing happens. Này nó diễn ra đâu các bạn? What does it happen? Happen in the cytosol. Trong cái dịch tế bào nha, chứ không phải trong tinh thể đâu. Happen in the cytosol, okay? Cái chương trình này nó gọi là chương trình glycolysis. Glycolysis. This is called glycolysis, okay? Chương trình đường phân. Phân là lysis, phân tích, phân hủy. Glyco là đường. Glycolysis, chương trình đường phân. Happens in the cytosol, okay? Now, when you have a pyruvate, it has to be converted. Cái này là bắt buộc nó phải chuyển thành gì? Coenzyme A, or we call them acetyl-CoA. Acetyl-CoA. Nó bắt buộc phải chuyển thành acetyl-CoA trước, rồi nó mới đi vào tinh thể. And then this acetyl-CoA go into the matrix of the mitochondria. Go into matrix of the mitochondria. Thì lúc đó cái chương trình Krebs nó diễn ra. And then you have Krebs cycle. Krebs cycle, or we call it what's it called? Tricyclic acid cycle. TCA, tricyclic acid cycle, or Krebs cycle, or we can call them citric cycle as well. Citric acid cycle. 3 tên gọi khác nhau để nói về cùng một thứ. 3 names that talk about the same thing. Because you know, back then many scientists, they were doing research about these things. Nhiều người lắm, ngày xưa nhiều người họ nghiên cứu mấy cái này lắm, cho nên nó trùng lặp. So Krebs cycle, tricyclic acid cycle, and citric acid cycle is the same thing. You have to understand that. Rồi bây giờ trong này nó diễn ra chương trình Krebs, and Krebs cycle happens here in matrix. Nó sản sinh ra một đống ATP, and so a lot of ATP is produced from there. A lot of ATP is produced from there. Some ATP is produced from there. Một số ATP được sản xuất từ đây là glycolysis, và rất nhiều ATP được sản xuất ở cái Krebs cycle này. Nhưng mà cái lượng mà sản xuất nhiều nhất chính là ở cái chương trình cuối. So now going to go to the go to cái chỗ mà nó ở giữa hai màng á. Go to space. Go to the space between 2 layers of mitochondria.
Inter là ở giữa, hay cái gì đó. Inter in between the two things, so you can talk about it, you can say intermembrane or the space between two layers, đi vào cái không gian xung quanh. Và nó kích hoạt một cái cuối, đó chính là cái chuỗi truyền electron tự do. Thì khi mà cái electron nó rớt từ bên ngoài, H cộng rớt từ bên ngoài bên trong gì đó, cái đó là cái chương trình mà khó nhất của cả cái chương trình luôn á. So basically, I was talking about the last step, which is the electron transport chain. Electron transport chain. Chuỗi truyền electron. Chuỗi là chain, dẫn truyền electron. Chuỗi truyền electron. Electron transport chain. Okay? The space between two layers of mitochondria. This is what happened, okay? Tổng hợp là nó có thể lên được maximum là 38 ATP này. It can be maximum 38 ATPs. But what is ATP then? ATP là cái gì mới được chứ? Nó đồng tiền năng lượng các bạn. It's the energy currency of the cell. The energy currency of the cell. Đồng tiền năng lượng tế bào, the energy currency of the cell. Okay. So, cell cannot use glucose immediately. They must convert it to ATP to work. Nó giống như là bây giờ mình không có sử dụng được đường, ngay lập tức mình phải chuyển hóa thành ATP nó mới xài được tiếp. So that's why ATP is called the energy currency of the cell. Okay. Now, what time is it? Oh, it's 10:53 of the here. Now, so on the mitochondria, there are many channels, ion channels, or things between the membrane. Giữa những cái membrane này nó có thể nó có nhiều cái channel, cái kênh đó. Giữa hai chúng thì đương nhiên có mấy cái kênh đó thì cái chuỗi truyền electron tự do nó mới diễn ra được. Because okay, so there are channels. There are channels between the membrane, between the two layers of the membrane. Two layers of the membrane. So that's why electron transport chain can happen. Cho nên là cái electron transport chain nó mới diễn ra được, nó mới có nhiều cái, nó mới có thể mà nó chạy qua chạy lại này, nó tạo ATP nữa. Nào, bây giờ cái câu hỏi đặt ra, tại sao bên trong cái tế bào nó lại có cái cấu trúc mà nó như thế này, nó răng lượn như thế này? Why inside the mitochondria there's a structure that looks like this? Okay, it has a teeth-like structure inside. Tại sao bên trong lại có một cái cấu trúc mà nhìn như cái răng như thế này, like a teeth-like structures like this inside? Why? Câu trả lời là sao? Nó giúp cái điều gì xảy ra? Nó giống trùng ruột á. It's like in the intestine. Why do we have something like this? Để mà nó có nhiều cái diện tích hơn để mà thực hiện cái phản ứng sinh hóa. It's just that easy, you know. You have these structures. Why?
because it increases the space, tăng cái không gian, increase surface area to increase the surface area for reactions to happen easier. Nó làm gia tăng cái surface area, diện tích tiếp xúc bề mặt, diện tích tiếp xúc bề mặt cho những phản ứng nó diễn ra. Just like that. Okay. Ngoài ra bên trong nó còn có nhiều cái nữa nha. There are many things that can be in there. So of course inside you have many enzymes as well. Bên trong này còn có rất là nhiều cái gì. Matrix contains what? Let me just erase this one. This one. Some matrix. Matrix contain many enzymes. Nó phải chứa nhiều enzyme. It has to contain many enzymes. Không có enzyme đó thì làm sao mà những chuyện Krebs và chuyện bất thường do nó diễn ra được? Without enzyme, how can the Krebs cycle or electron transport chain happens? You know, it cannot. So the matrix contain many enzymes in there. Ngoài ra nó còn chứa cái gì khác không? Is there anything else in the matrix? Like I said before, mitochondria and chloroplast has its own DNA, right? Những cái cấu trúc này nó đặc biệt cái nó có cái DNA riêng của nó nha. Ngoài ra còn có cái gì đặc biệt sao đó nè? Is there anything else besides DNA that have ribosome? 70S ribosome. Tại vì nhớ ngày xưa không? Cái Greek symbiosis không? Ngày xưa cái con chloroplast và cái con mitochondria nó có thể nó từng bị ăn, còn ngày xưa nó từng là tế bào nhiễm sơ. 70S ribosome đúng không? Cho nên bây giờ nó vẫn còn giữ lại mấy đó. Đó là một trong những cái chứng cứ rất là quan trọng luôn á để ủng hộ cho cái symbiosis theory, cái lý thuyết về sống cộng sinh với nhau. Remember what I told you before? In some symbiosis theory, one of the evidence is that there are ribosomes and prokaryotic DNA inside the mitochondria and chloroplast. Remember? 70S, 70S ribosomes and prokaryotic DNA. Đó, một những chứng cứ rất là quan trọng đó. One of very important evidence to support that symbiosis theory. Okay? Okay, so the question is, can the mitochondria reproduce on its own without the help of the cell? Cái tinh thể thì nó tự reproduce, nó tự sinh sản được không? Mà không cần tế bào giúp đỡ được. Yes, true, very good. Nhưng mà do nhờ cái gì? Think about it. Suy nghĩ logic bây giờ nó có mấy đống này. Think logically. If it has these things, can it reproduce on its own? Được nha. Nhờ cái đống này nó mới tự sinh sản được. Because of these things, it helps mitochondria
Có ma gì trời. Mai đâu, có ma đào đâu. It helps mitochondria to reproduce. Tiếng đào nha. To reproduce on its own. Nó có thể tự sinh sản được nha. Tức là sao? Tùy vào cái nhu cầu của tế bào mà nó mới sinh sản được. Sorry. Depending on. Em tự nhiên cho mình rồi đó, có đặt anh chờ mình luôn. Depending on. Dạ. The needs. Xíu chị đang bấm vô. Tùy thuộc vào những nhu cầu. Depends on needs. Bay luôn, không đi nữa. There can be. Có thể có. There can be many mitochondria in the cell. Ví dụ tế bào nào cần nhiều mitochondria? Tế bào nào cần nhiều ATP? Which kind of cell has a lot of mitochondria? Or which kind of cell needs a lot of energy, ATP? Yes, muscle cells. Can be many mitochondria in the cells. For example, muscle cells. Muscle cells contain, không những muscle cell chứa nhiều cái mitochondria mà nó còn chứa nhiều gì nữa, nó chứa nhiều cái nhân luôn. Muscle cell contains a lot of mitochondria. Because of course muscle cells need a lot of energy. Okay, a lot of mitochondria and also multiple multiple nucleus. Okay. And multiple nucleus. Okay. Good. Alright, anything else I need to talk about these things? I think there's a lot of things to talk about mitochondria now. Nó có thể tự sản sinh cho bản thân nó nha, nó không cần cái tế bào chủ để mà ép nó sinh sản, và nó không hề nguyên phân giảm phân giống theo kiểu giống như là tế bào chủ nha. So it doesn't carry out like anything together with the whole cell. It does not undergo the cell cycle like the whole cell. It does survive. Nó có tồn tại independently, một cách độc lập luôn nha. Independently to the host cell. Nó có tồn tại một cách độc lập luôn nha đối với tế bào host cell. It means what it can reproduce on its own, tự sản xuất được. And if the host cell divide, nếu một tế bào chủ nó phân chia, nó chia chác cái số lượng mitochondria thôi, chứ nó không có gây ra cái mitochondria, nó phải sinh sản y chang như tế bào chủ. So if the host cell decide to divide, it just divide a number of mitochondria, nothing else. Giống như phân chia bánh vậy đó. Giống như là giờ là trong quân với Âu Cơ 50 người qua, giờ lên núi 50 người xuống biển, nhưng không ảnh hưởng đến đứa con. It's like the story of Âu Cơ and Lạc Long Quân, you know, when they get a divorce, khi mà họ ly hôn, 50 children go to the sea, 50 children go to the mountain, something like that. But it has nothing to do with the children, chẳng liên quan với đứa con cả. Because they do survive independently. Chúng tồn tại một cách độc lập. Anyway, okay, that's it. I think maybe. Okay, let's see. Now we have. Okay, that's mitochondria. We talk about this one, the reaction. Okay. We also have a specific function. Nó còn gì khác không?
Of course, mitochondria require oxygen to function. Đương nhiên là mitochondria nó bắt buộc phải có oxygen thì nó mới vận hành để tạo thành là cái ATP được. Không có oxygen thì thực sự là nó chỉ diễn ra trong cái cytosol mà thôi, đường phân. Và để tạo được cái lượng ATP có 2 ATP. Trong khi đó nếu mà có oxy rồi đủ oxy nha, thì nó trải qua Krebs cycle nè, electron transport chain nè, thì tạo ra tổng cộng tất cả mọi thứ là 38 ATP tổng cộng. So, of course, mitochondria require oxygen to make ATP, right? Of course, otherwise you will only produce a very small amount of ATP. You need oxygen, okay, to make ATP. All right, any question? Okay, pause for a while and then see if you have any question. Như đã nói là cái mitochondria này nó sinh sản vô tính nha. Say again? Okay, you want to ask me something but you forgot. Okay. Slowly breathe in, hít thở. Slowly things come back to you. Từ từ mọi thứ sẽ quay trở lại. Hít thở. Okay, slowly it gets back to you. I want to add something. They help mitochondria reproduce asexually. Sinh sản một cách vô tính nha. Sinh sản vô tính nha, tức là nó không cần con đường cái vậy đó. The reproduce asexually, it means you don't need male or female, it just split. Nó chỉ sinh sản theo kiểu tách đôi ha. Okay. Okay. I think that's it about mitochondria. Bây giờ mình qua chloroplast. Let's go to the next one. Chloroplast. I need to erase the board again. These ink are hard to erase. Why does these things are hard to erase? Cái bậc này nó làm gì sao nó khó erase những lần. Okay. So now let's talk about the chloroplast, shall we? Chloroplast.
Giờ nói về cái lục lạc đi. Where can you find a chloroplast? Chloroplast tìm thấy tế bào gì nhỉ? Say again? Plant cells, of course. Chloroplast you can only find in plant cells. Only found in plant cells. Okay, only in plant cells. Or any kind of like green creatures, any kind of algae, ví dụ tảo, mấy con mà xanh xanh á, cái nào cũng có chloroplast. Plant cells, algae, something like that. Vậy thì nó làm nhiệm vụ gì? So what does it do? Đọc vào màu xanh thì nó do những thứ khác chứ không phải do cái này nha. So if an animal is green, it's not because they have chloroplast, okay? It's because of some other reasons. Like for example, nó có sắc tố màu xanh thôi. If they have the pigment, if they have the pigment sắc tố, pigment sắc tố, if they have the green pigment, you will agree. Oh, I forgot to turn this one on. This doesn't matter. Never mind. I can improve it. Okay. Okay, chloroplast can only be found in plant cells. Okay. Nó cũng có hai màng luôn. Double membrane. It has a double membrane. Còn như nào ngoài double membrane ra nó còn it also can reproduce on its own, just like the mitochondria. Nó cũng tự sinh sản được nha. Và nó cũng có 70S ribosome, cũng có DNA, prokaryotic DNA như y chang như là mitochondria thôi. It's also self-reproduce. Có thể tự sinh sản. Can also self-reproduce. It has 70S ribosome. Ribosomes and prokaryotic DNA. Nó cũng có y chang như đúng không? 70S, 70S ribosomes and prokaryotic DNA, okay? And of course, it can also self-reproduce. Nó có thể nó tự sinh sản được, of course. Okay. So, what is the main thing about chloroplast? Nó làm nhiệm vụ chính là cái gì? What does it do? Mainly, what does it do? Lục lạc làm nhiệm vụ chính là gì? Sản xuất. Wait, chất diệt lục là cái mà đương nhiên nó có sẵn cho nó rồi. Nhưng mà nó chủ yếu diệt lục để làm gì? Yes, what does okay, it contains chlorophyll. Chất diệt lục. Chloro là cái màu của clo, màu khí clo là màu xanh lá cây đó. The chlorine Cl2 gas has a green color, so that's why we call this one chlorophyll. Diệt là màu xanh lá cây. Diệt. Chloro is green. Chlorophyll is a substance that looks green. It contains chlorophyll for what? Cho cái phản ứng gì? Yes. It contains chlorophyll to help the photosynthesis. Quang
okay, to help with photosynthesis. Quang hợp, okay. Photo, sáng, synthesis, tổng hợp thì tác động của ánh sáng là quang hợp. To synthesize something with the help of light, that is photosynthesis. Quang hợp to help with photosynthesis. Okay, so what exactly happened during photosynthesis? Nó có hai pha chính, pha sáng và pha tối. So what exactly happened during photosynthesis? So you have to start with CO2 and water. CO2 và nước. Cái phản đầu tiên tắt nước nè. Photolysis. So first one when water is split. When water is split. But that is very detailed. You have to learn it through the next one, okay? Cái phần tiếp theo là cái phần bioenergetic, cái phần sau đó. The next part is photosynthesis. We'll have to talk deeply about it. But for now, it's just this, okay? So to make glucose. Glucose. That's the main thing about photosynthesis, okay? Đây là cái chính, cái chung của cái photosynthesis, and you have oxygen gas being made. Khí oxy nó chỉ là sản phẩm phụ dư thừa của quá trình này mà thôi. So this is a byproduct. Byproduct. It's only a byproduct. Tức là sao? CO2 chỉ là sản phẩm phụ dư thừa của quá trình này mà thôi. Nó không quan trọng trong cái photosynthesis này. So it means that oxygen is only a byproduct. You don't need it. Something is made out of this one, but you do not need it. Okay? In this photosynthesis. So why does plant make glucose? Tại sao plant lại cần phải tạo ra glucose? Because plants also need energy too. Nhưng mà plant cell, giờ hỏi là plant cell có mitochondria không? Is there mitochondria in plant cells? Nó cũng có luôn nha. Cho nên cái cây plant cell nó tự tập hợp được ra chất dinh dưỡng của nó mà nó không cần sự giúp đỡ, không cần ăn con gì khác. Cho nên nó gọi là cái plant cell, nó gọi là cây tự dưỡng. Còn những cái con động vật nó phải ăn cây, nó phải ăn chất dinh dưỡng từ con khác, nó nhờ con khác tổng hợp dùng nó ăn, cho nên nó gọi là dị dưỡng. So basically, I was trying to explain that plant cells can produce glucose on its own, and it can use glucose to make ATPs later in mitochondria. So plant cells can make their own food. But animal cells, they have to eat the plant in order to get the energy. You know that. Okay. Chloroplast. Okay, structure of chloroplast. Cái chất nền bên trong là stroma. We have inside the chloroplast, we have the stroma, which is like a matrix. Nó giống cái matrix của cái mitochondria đó. Và nó có cái gì ở đây? So what's inside? Chúng ta có rất là nhiều cái cấu trúc mà nó nhỏ nó chồng lớp bên trong như này, nó gọi là thylakoids. So basically inside the stroma we have layers of structures like this, and this is called granum. You know, granum is singular, so if grana is plural, so nhiều. Cái hạt á, hạt là granum. So here
we have thylakoids, called thylakoids. Thylakoids. So many thylakoids made granum or grana. Nhiều cái thylakoid nó cộng lại thành cái granum, cái grana cho nó. So inside the stroma there's a lot of these kind of structures. Okay. So inside the thylakoids you can find chlorophyll and other caterpillars. Thylakoids contains chlorophyll and other pigments. Và những cái chất nhuộm màu khác, và những cái gọi là sắc tố khác. Ngoài cái chlorophyll ra còn sắc tố màu vàng, sắc tố màu đỏ, sắc tố các màu khác nha. There are other pigments, colored pigments inside the thylakoids. Wow, that's the reason why leaves can change color according to season. Lý do tại sao mà lá, cây có thể thay đổi màu dựa vào mùa khác nhau. Other pigments. Okay, the question is, so we have a lot of things happen during like photosynthesis. This is only a very generalized reaction, okay? Đây là một cái phản ứng rất là chung generalized reaction. But there are a lot of other things. Có pha tối, pha sáng. Ở trong pha sáng thì bao gồm ánh sáng, bao gồm tắt nước rồi cái gì nữa làm sao? Còn pha tối thì có chương trình Kelvin và nó đằng giữa nó có chu truyền electron tự do. So basically I was talking about like the photosynthesis. Photosynthesis actually contains light dependent reaction. Phản ứng phụ thuộc vào ánh sáng tức là pha sáng. And we have light independent reactions. Hay còn gọi là phản ứng phụ thuộc không phụ thuộc vào ánh sáng tức là pha tối. Dark phase and light phase. Okay, in photosynthesis. And we'll talk more about it when we talk about photosynthesis. Okay. Alright. Okay. But basically, chloroplast does produce ATP on its own. Nhớ là chloroplast nó có khả năng nó tạo ATP chính nó luôn nha, thông qua cái chu truyền electron tự do. Chứ nó không có mượn của nào đâu nha. So basically, chloroplast can produce ATP on its own because it has an electron transport chain. Okay. Tức là nó không cần phải phụ thuộc vào đứa nào đó, nó không cần phụ thuộc vào ai đó. Nó có thể là tự tạo ra ATP và tự để mà nó phục vụ cho cái này nha. So chloroplast can produce ATP on its own to serve in those two reactions. Okay. But it means it does not need to depend on mitochondria for ATPs. Tức là không cần phụ thuộc đến nào, tự sản sinh được ATP mà không cần phụ thuộc vào tư thể cái gì cả. You okay? You don't look so okay. You look like you're very overwhelmed. Em giỏi quá. Em học nhiều quá, em giỏi quá, em chịu nổi. It's like that. You looks like that. Next,
You know why? Symbiosis theory. Biết cộng sinh, you know why it has double membrane. Tự nhiên nó có lý do tại sao nó có hai màng. Look, it's about to rain soon. Sắp mưa rồi. Okay, so the main thing here of the chloroplast is produce glucose, okay? Glucose provides the energy for all the cell reactions. And also, it helps the plant to be able to produce food for animals and other things to eat it, right? Nó giúp cây có thể sản sinh đồ ăn, thức ăn tức là chất dinh dưỡng, nutrients, to feed the animals that eat it, để mà nó nuôi sống những con vật mà ăn cái cây đó. So, chloroplast is important. What else to mention? I think that's it about chloroplast. Thầy nghĩ chuyện đó là đúng rồi, chloroplast. Now, go to details. We have tiêu thể, Golgi, or we have the, what time is it? To check. Okay, 27, okay. Good. Let's go to Golgi apparatus. Mấy Golgi nha. Golgi apparatus. For Golgi apparatus. What does it do? You know, Golgi apparatus, it's a very flexible cell organelles. Của mấy con Golgi là một cái bảo quan nó rất là linh hoạt, very flexible. Very flexible organelles. Tại sao nó rất là flexible? The double N, okay? Again, organelles double N. Because why? Nó có tách ra, nó nhéo phần ra. Because it can. Because it can detach. Tách ra. It can detach into small vesicles. Nó thể tách ra thành những cái vesicles, tức là những cái bong bóng này nhỏ. Vesicles. So what does these vesicles do? Cái nhiệm vụ chính của Golgi là nó vận chuyển những cái chất dinh dưỡng hoặc là vận chuyển những cái thành phần cấu trúc mà được tạo thành đến những cái nơi mà tế bào nó cần nó. So, what is the main function of Golgi apparatus? Transport. Transport new substances, nutrients, or structures, có thể di chuyển cả cấu trúc luôn nha, or structures to any location, từ bất kỳ một cái vị trí nào, to any location in the cell. Like for example, after the ribosomes, after transcription and translation, sau khi sao mã và dịch mã, you have new protein, right? From the ribosomes. So that protein has to be transported somewhere. Cái protein đó phải được vận chuyển một nơi nào đó khác. So you need vesicles. Cần những vesicle này từ cái Golgi apparatus. You need vesicle from the Golgi apparatus to bring them. Let's say if you make channel proteins, if you make ion channels, nếu mà chế tạo kanion ion channels, those are proteins, right? Nó là protein.
You need to bring them to the cell membrane. Cần phải đem chúng đến cái màng tế bào. Of course, from the ribosomes, it goes to the Golgi, to the vesicles, to the cell membrane. Okay. Nó vận chuyển giống như là shipper rồi đó. It's like shippers and vesicles to transport anything to the place where you need it the most. Okay. So, mấy cái vesicle này nó không có tự động di chuyển gì đâu, mà nó phải có sự trợ giúp của cái gì đó. Cấu trúc xương tế bào nào giúp cho vesicle di chuyển nhỉ? Đoán xem. Sợi gì có actin? Sợi gì có actin? Sợi gì mà nó siêu nhỏ có actin? Microfilament. So vesicles attached to microfilament to be transported. So, as we have talked about microfilament before, chúng ta đã nói về cái sợi microfilament rồi, đã chứa actin, they contain actin. It's a part of cytoskeleton, nó là một phần của cái xương tế bào. It helps the vesicle because it attached to vesicle and then transport it just like elevator. Nó vận chuyển cái vesicle này bằng cách mà nó dính nhiều với cái vesicle này và nó kéo vesicle như là đi thang máy vậy. Okay. So, only one membrane, you see. Cái con chim có một màng thôi. There's only one membrane in there. And then vesicle can transport almost anything. Cái vesicle nó gần như nó có thể nó vận chuyển bất kỳ cái gì luôn, mà nó liên kết cái microfilament này để được vận chuyển đi. Okay. That's about Golgi apparatus. Transport. Nó vận chuyển thôi. Okay. Not much to talk about it. Chẳng có cái gì được sản sinh từ đó, cái nó chỉ vận chuyển là chính thôi. It doesn't produce anything, it just transport, okay? Now that's about Golgi apparatus. Tiêu thể, let's talk about like what's that called? I forgot. Something so like lysosome. Lysosome. You know how to read it, right? You know how to read like EPA, right? Em đọc được cái hệ thống bảng của EPA ấy. Lysosome. Okay. It's pronounced like that, I think. Lysosome. Tiêu thể. So, not much to talk about lysosome, but làm nhiệm vụ gì? They carry out, what do they do, lysosome? They carry out breakdown of old structures. Nó phá vỡ những cái cấu trúc mà đã già cũ, breakdown old or malfunction, vận hành không tốt, malfunction structures. And then what else? Nó break down luôn cả những cái thứ mà tế bào ăn vô nữa. It also break down things that the cell ingested or foreign substances and structures. Những thứ mà nó ngoài bào nữa, nằm ngoài foreign, break down all malfunction structures and foreign substance structures. Nó như là cái dạ dày vậy đó, it's like a stomach of a cell. Okay.
They contain what? So basically, contains peroxide, H2O2. Nó chứa nước oxy già, peroxide, H2O2. Và những cái enzyme mà để tiêu hóa khác, peroxide, peptidase, ASE là enzyme, ASE is enzyme. Peptidase is an enzyme that breaks down a peptide, you know. Enzyme để tiêu hủy cái peptide bonds, peptidase. What else? Peptidase, lipase. Lipase is an enzyme to digest lipid. Enzyme để mà tiêu hủy chất béo, like lipid. Peptidase, lipase, and other ones, etc. And other enzymes. Và những enzyme khác để mà phân hủy. And other enzyme to break down things. Okay, that's all about it. It has one. Và đương nhiên là nó có thể di chuyển, of course it can move with the help of microfilaments if you want to. Nó có thể nó dính liền bất kỳ cái thành phần nào của bộ xương tế bào nha. Okay, so it can move. Okay, that's all about lysosome and not much to talk about it. Okay. Okay, let's talk next about ER, endoplasmic reticulum. Endoplasmic reticulum. Nó gọi là bộ máy nội chất. Bộ máy reticulum apparatus, the machine. Endo inside. Endo là bên trong, inside. Plasma under endoplasmic. Plasma chất, nội chất, bộ máy. Endoplasmic reticulum, or we call it ER. Trong y học ER còn có nghĩa khác, đó chính là emergency room, phòng cấp cứu. But just some abbreviation. It also means emergency room, you know. Emergency room. Okay, bộ máy nội chất thì nhiệm vụ chính đó là bảo vệ cái nucleus thôi. It's protect. Nó phải nói là nó bao phủ xung quanh rồi nó mới protect it. You should mention that it surrounds and protect nucleus. Nó là một cái hệ thống mà rất là dày đặc, những cái lớp màng để mà nó bao phủ xung quanh cái hạt nhân. It's like a system. It's a multi-layered system. Một hệ thống mà nhiều màng, a multi-layered system surrounding and protecting nucleus. Bộ máy nội chất có làm gì khác ngoài nhiệm vụ đâu? Anything else to do? Nó để cho ribosome nó đọc lại trên đó. Okay, it's a place. It provide a place for ribosome cung cấp một nơi cho ribosome, a place for ribosome. What else does it do? Nó có sản xuất cái gì? Does it produce anything? Does it store anything? Có chứa cái gì hay là nó sản xuất cái gì? Until now we don't know yet.
Cái là phủ thì nó có giống cái cell wall. Well, it does surround, but it's not that hard. Nó bao phủ nhưng mà nó không có đủ độ cứng bằng cái cell wall vậy. Đó là lý do tại sao khi mà tế bào nó phân chia á, cái màng tế bào nó vẫn tách ra được và mọi thứ nó vẫn tràn ra được, chứ nó không phải là nó cứng nhắc như cái cell wall đâu. So the ER is actually flexible. So during cell division, so phân chia tế bào during cell division, it can still allow the nucleus to break down and DNA get out. You know. So it's not that hard. It's not hard like a cell wall. No, it does not. It's not. Okay. Nó bảo vệ cái nucleus. Say again. Nó bảo vệ cái nucleus khỏi cái người. What do you think? What does you think it protects nucleus against? Em nghĩ nó bảo vệ nucleus khỏi cái gì? No. Nhưng mà, ok, bây giờ cái bộ não, cái đầu não tế bào là cái nucleus, thì tại sao lại phải bảo vệ? Không những áp lực, nó còn nhiều thứ khác trong môi trường, ví dụ phúc xạ, nhiệt độ. Mặc dù DNA là một cái thứ rất là bền nha, tuy nhiên có thể có rất nhiều thứ nó ảnh hưởng đến nó, cho nên nó vẫn cần được bảo vệ. So basically inside the nucleus there are DNA. Even though DNA is a very stable structure, but still you need protection against what? Radiation. Phóng xạ. Radiation. Heat. Nhiệt độ. Heat. Chemicals. Hóa chất. Chemicals. etc. etc. Well, it does somehow protect the nucleus against water pressure, yes. Một phần nào đó cũng bảo vệ cái nucleus khỏi cái water pressure, đúng. Và well, you don't want DNA to float around if there's no use for it. Em đâu có muốn là cái DNA tự nhiên nó cứ trôi lơ lửng trong tế bào, tự nhiên không làm gì hết, cũng trôi lơ lửng tế bào. Nó phải giữ trật tự, nằm gọn cho nó thôi. You don't want DNA to get out freely, so you need the ER to keep the nucleus in place. You know? Okay, and of course, in particular, ER. Và đương nhiên nó có những cái lỗ để cho mọi thứ vẫn có thể đi qua được. It contains holes. So exchange can still happen. I have to check from time to time. Okay, 44. Okay, 11:44. Okay, ER plays in ribosomes. So ER. So we have something called smooth ER, trơn láng, plus ribosomes. We become rough ER. Okay. ER mà nó không có ribosome thì nó gọi là ER trơn láng. Nó gọi là bộ máy nội chất trơn láng. Còn bộ máy nội chất gồ ghề là khi mà nó có ribosome trên nó. So just say that smooth ER is when there's no ribosome on it. The part when you have ribosome on it, it's called rough ER. Okay, rough ER. Okay, good. That's all I think about ER. Okay, if we move on, we should talk about nucleus, but the main thing about nucleus is it protects the ribosome inside. It protects DNA inside. Đương nhiên cái nucleus nó sẽ bảo vệ một lần nữa cái DNA bên trong, nên giữ yên chứ không đi đâu đó. So, talk about nucleus. Cell nucleus.
DNA, or you can call it chromosome if you want. Thật sự khi mà cái DNA á, nó xoắn lại cực đại hoặc nó xoắn lại thì nó tạo thành chromosome thì sắc thể. Khi mà nó tách ra rồi thì nó cũng chỉ là DNA thôi. Tên khác thì tên gọi khác nhau thôi, just different naming but the same thing. Keeps DNA or chromosome in place and protected. Và bảo vệ nó and protect it. That's all it does. Okay, I think that's it for special function. Nó có thể có một số cái thành phần khác nữa nha. There can be some other components, but I don't think they're that important. Ví dụ như là cái lông mao hay là cái cilia thì thường nó là prokaryotic cells. So basically we talked about like structure like cilia and flagellum in prokaryotic cells. So in the last video I talked about it. Cilia, it helps the cell to recognize the environment, giúp tế bào để mà nó nhận ra cái môi trường bên ngoài. Flagellum helps the cell to move. Nó giúp cho tế bào nó di chuyển được thôi. That's how it does. But normally you can find cilia and flagella in prokaryotic cells. Okay. Phần đông là prokaryotic. Okay. Cái phần tiếp theo mitosis, meiosis cũng hơi khó chịu nè. The next part is cell cycle and cell division. Nó khó chịu lắm luôn á. It's like one of the most annoying parts in biology. Because when we talk about cell cycle, we have to talk about DNA synthesis, sản sinh ra DNA, protein synthesis, something like that. Transcription, translation, things like that. Phức tạp lắm nha, phải không? It's like, okay. Any question from this part so far? I think it's all for today's lesson then. We can talk about cell cycle and cell division later, okay? I think so. Okay, let's end the video here. Okay, ask me something. Okay, what did you ask me about cellulose? Yes? Hồi nãy là cái con người không hấp thụ được, nghĩ là chỉ con người hay là động vật, tất cả. A lot of animals, they do have cellulase enzyme. Like for example, the cow, horses, con ngựa, mấy con bò, nó có cái enzyme cellulase nha. So that's why they eat a lot of grass, nó ăn rất nhiều cỏ. And they can digest it, nó tiêu hóa được nha. But human, we cannot. So what does it mean? Chúng ta ăn rau phần đông là chỉ để cho nó sút ruột và nó cung cấp vitamin các thứ, nhưng mà cái bã của mấy cái rau đó, nó sẽ là đường phân. So it means human, we eat vegetables, fruits, mainly for the vitamins and the sugar in there, the water in there, but we cannot digest the cellulose, okay? So it will go through the feces. Feces, F-E-C-E-S, feces. Okay, any question? More question, please? Come on, ask before I turn off this video. You sure? Okay. Okay, that's the end of my videos.
please like, share this video with your friends, subscribe to my YouTube channel, and press on the bell button next to the subscribe button so you can get notified about my new uploads, okay? You can also press follow my Facebook, but please don't add me on Facebook as friends, okay? Cảm ơn các bạn đã theo dõi nha. Các bạn hãy nhấn vào like, chia sẻ video này bạn bè các bạn. Nhấn vào nút đăng ký kênh YouTube mình và nút cái chuông kế bên cạnh cái đăng ký kênh đó để mà các bạn có thể được thông báo về những video mới nha. Các bạn cũng có thể nhấn vào nút theo dõi Facebook mình nhưng nhớ đừng kết bạn Facebook mình nha. Thank you and see you. Bye.